Chỉ. Tổng mới hỏi chúng ta đi về hướng nào. Hãy trả lời cảng Hải Phòng. We are going to Hải Phòng Port. Chúng muốn biết tàu ta đang chở hàng gì. Chở hàng dân dụng. We have general cargo on board. Chúng nó nghi tàu ta chở tên lửa. Cứ trả lời đơn giản là không có. No, we don't have. Nó đòi tàu ta phải dừng hẳn lại và tự kiểm tra xem trên tàu có chở tên lửa hay không. Chúng không có quyền đòi hỏi như vậy. Đây là sự vi phạm luật pháp quốc tế. You violate international agreement. Chúng nói trong thời chiến kẻ có quyền là người có sức mạnh. Đúng là giọng huênh hoang của bọn Mỹ. Chúng bắt ta phải dừng hẳn lại, nếu không chúng sẽ nổ súng. Đã đến lúc trả lời cho chúng biết theo cách của người Nga. Tôi sợ rằng chúng sẽ không hiểu. Hãy hỏi chúng, có phải chúng định nhân danh Tổng thống Mỹ tuyên chiến với Liên Xô không? Should we consider your reply as if you had declared war against the Soviet Union on behalf of the President of the USA? Chúng khuyên ta hãy nghĩ cho kỹ. Sự bướng bỉnh có thể khiến chúng ta trả giá rất đắt.